sớm hơn anh nhiều. Chúng em vào rừng lấy mật hoa đây. Anh có đi không? Anh còn tập thể dục buổi sáng đã. Lát nữa anh mới đi. Chưa đẹp lắm đâu. Ôi, thảm đẹp quá. Chú gấu quá khen. Tập thì thảm với. Con thoi này hết chỉ. Để chị thay suốt đã. Ôi ôi. Ôi chú gấu vụng về quá. Hỏng mất tấm thảm của chị rồi. Em chỉ muốn giúp chị thôi mà. Đến làm giúp tốt lắm đấy. Có chú gấu làm giúp thì còn gì bằng. Kìa.
chú gấu. Chúc mừng các bạn đã làm xong nhà mới, lại có cả quả chín thơm lừng. Chú gấu bụng nhưng tốt bụng, hoan hô hoan hô. Cảm ơn chú gấu, cảm ơn. Chạy mau, chạy mau, cây đổ, nhà đổ, chết cả bây giờ. Chạy mau, chạy mau, cây đổ, nhà đổ, chết cả bây giờ. Chạy ra khỏi nhà mau. Chúng mình đã kéo cho cây khỏi đổ vào nhà. May quá. Chú gấu đâu rồi? Chú gấu đâu rồi? Chú gấu ơi, chú gấu. Làm thế nào bây giờ đây? Có mật ngọt thơm đây, mật hoa rừng mới nhé. À, hay quá, mật ong, mật ong. Mật ong thơm ngào ngạt. Chú gấu con cùng về, nhưng chú